Mỗi khi chúng ta nhìn một cái cây ở ngoài vườn, chúng ta thấy cái cây đó nó có những chiếc rễ cắm sâu vào lòng đất, vì vậy cho nên nó đứng vững, nó xanh tươi, có vẻ hùng tráng. Người tu cũng vậy, người tu phải có gốc rễ, mình phải có những cái chiếc rễ cắm sâu vào lòng đất thì mình mới đứng vững được, mình mới có thăng bằng. Nếu không thì một cái ngọn gió cũng đủ làm cho mình ngã. Có nhiều khi giống như là mình có thăng bằng, nhưng mà cái thăng bằng đó nó rất là mong manh. Nó chỉ cần một ngọn gió tới thổi là mình có thể ngã xuống. Cho nên mình phải cẩn thận lắm mới được. Đừng có nghĩ rằng mình đang có thăng bằng và không sao hết, mình phải coi lại cho kỹ. Có những cái cây mình thấy cũng khá vững, nhưng mà có một trận bão thì nó ngã. Và có những cây khác 2-3 trận bão cũng không ngã. Mình biết rằng những cái cây này có rễ rất là sâu ở trong lòng đất. Người tu cũng vậy, phải có những cái rễ bám sâu vào trong cái lòng đất của sự thực tập mới được. Trước hết là cái rễ gọi là tín. Tín tức là niềm tin. Tín tức là niềm tin. Niềm tin ở đây không phải là tin vào một đấng thần linh, phải tin vào một người khác. Nếu mình tin vào một đấng thần linh thì có thể ngày mai mốt mình mất cái niềm tin đó. Nếu mình tin vào một người khác thì mai mốt mình có thể mất niềm tin đến người đó. Thành niềm tin đó không phải là một cái rễ sâu sắc. Mình phải tin vào một cái gì nó bền chắc hơn. Và tín tức là cái rễ đầu mà người tu phải có. Nhưng mà tin tức là tin vào cái gì? Trước hết là mình tin ở Tam Bảo. Tam Bảo ở đây tức là Bột, Pháp và Tăng. Bột tức là cái khả năng có thể hiểu, có thể thương, có thể có hạnh phúc, gọi là Phật Bảo. Mình phải tin rằng nếu mình thực tập thì mình sẽ mở rộng cái hiểu biết, cái thương yêu và cái hạnh phúc của mình. Phải tin như vậy. Có người nó có cái khả năng đó. Có người có khả năng mở rộng cái sự hiểu biết của mình, mở rộng cái tình thương yêu của mình và có thể có hạnh phúc. Nếu không có đức tin đó thì không làm ăn được gì hết. Cái đó gọi là tin Phật, tin vào Phật tánh, cái Buddha nature ở trong mình. Nếu mình không có cái niềm tin đó thì mình không phải là huynh đệ với nhau, mình không phải là những người đồng cùng đi trên một con đường. Chúng ta sở dĩ là huynh đệ với nhau, sở dĩ chúng ta là một tăng thân là tại vì tất cả chúng ta đều tin vào điều đó. Nghĩa là trong con người mình nó có khả năng hiểu nhiều hơn, thương nhiều hơn và có hạnh phúc hơn. Phải tin như vậy thì mới được. Và niềm tin này nó không phải là một cái niềm mê tín, tại vì mình thấy rằng con người có khả năng đó, có khả năng mở rộng hiểu biết, làm lớn thương yêu, chuyển hóa khổ đau, có được hạnh phúc. Thì phải có tin cái đó, gọi là tin vào cái Phật tánh ở trong con người của mình. Cái niềm tin này nó không phải là lý thuyết, nó là thực tại. Tại vì trong khi mà mình quán chiếu thì mình thấy rằng người nào mà có hiểu, có thương thì người đó có hạnh phúc. Và người đó có khả năng làm hạnh phúc cho người. Và những người nào không có khả năng hiểu, không có khả năng thương thì những người đó rất là khổ,
và làm khổ, thì cái tin của mình nó căn cứ vào trong cái nhận xét đó, chứ không phải là căn cứ vào một cái sự hứa hẹn nào hết. Và khi mà chúng ta nhìn thế giới, chúng ta thấy rõ ràng là cái khả năng hiểu và khả năng thương của con người nó quá ít. Vì vậy cho nên có sự chia rẽ, có sự kỳ thị, có sự độc ác, có sự tàn hại. Cho nên chúng ta biết rằng con đường hiểu và thương là con đường mà ta quyết chí đi. Và khi mà mình có cái thấy đó rồi thì mới gọi là có niềm tin được. Cái niềm tin này nó căn cứ trên một cái thấy trực tiếp, chứ không phải là những cái điều mình nghe, mình bị tương truyền, gọi là chánh tín. Thì trong kinh Kalama có kể cái chuyện có một đám thanh niên họ hỏi Đức Thế Tôn là có nhiều vị đạo sư tới với chúng con mà vị nào cũng nói là họ có chân lý, phải đi theo họ, thành ra chúng con không có biết theo ai. Thì Đức Thế Tôn dạy như thế nào? Ông nào cũng nói rằng là ông có chân lý và con đường của ông là hay nhất và mình phải đi theo ông. Thì Bụt trả lời rất là hay. Bụt nói rằng là đừng có vội tin vào một điều gì, dầu điều đó là do một vị đạo sư nổi tiếng nói ra. Đừng vội tin vào một điều gì, dầu điều đó đã được ghi chép trong kinh sách. Đừng vội tin vào một điều gì, dầu điều đó tất cả mọi người đều tin vào hết. Không phải là tại vì mọi người đều tin hết thì mình cũng phải tin. Đừng vội tin vào điều gì, dầu điều đó là nó nằm ở trong truyền thống. Chỉ khi nào khi mình nghe một cái điều gì thấy hay, mình đem thứ quan sát, suy luận và đem ra áp dụng. Nếu áp dụng thấy có kết quả thì lúc đó mới tin. Còn nếu không thì không có tin. Dầu những cái điều đó nó tới từ truyền thống, nó tới từ kinh điển, nó tới từ đạo sư lớn. Cái kinh đó gọi là kinh Kalama, là rất là hay. Kinh Kalama. Vậy thì cái rễ đầu tiên, cái rễ đầu nó làm cho mình đứng vững là mình có một niềm tin. Niềm tin này là do thực chứng, do cái sự nhận xét của chính mình, chứ không phải là nghe tương truyền. Thứ hai là mình tin vào cái giáo pháp. Cái giáo pháp linh động đã được trao truyền lại. Cái giáo pháp đó mình học hỏi, mình tin vào cái giáo pháp mà mình đang hành trì. Ví dụ mình đang hành trì cái phương pháp gọi là lắng nghe và ái ngữ. Mình đang hành trì 5 giới. Mình đang hành trì 10 giới. Mình đang thực tập thiền ngồi, thiền đi và thiền thở. Cái đó là pháp. Mình phải tin vào nó. Mình phải tin rằng là cái pháp đó nó có thể đem lại sự chuyển hóa và an lạc. Nếu mình nghi ngờ thì làm sao mà... Rồi khi mình được trao truyền cái pháp môn thiền đi á, thì mình dùng cái trí năng của nó, mình tìm hiểu thiền đi có những lợi ích nào, thiền đi có thể giúp mình đạt tới cái gì. Rồi sau khi hiểu mình đem ra áp dụng. Áp dụng có thể là chưa thành công thì mình học thêm nữa, rồi mình hỏi thêm nữa và mình áp dụng lại nữa. Và khi mà mình thực tập á, mà mình thấy có kết quả đó, thì mình có niềm tin. Mỗi khi ví dụ như thiền thở, mỗi khi mà có những cái tâm hành xáo động, buồn tủi, mà nếu mình biết thực tập thở thì mình có thể làm lắng dịu được. Thì mình nghe giảng như vậy thì mình hiểu và mình thử đem ra thực tập. Có thể là mình thực tập một vài lần nữa chưa thành công, nhưng mà mình thực tập thêm nữa thì mình thấy có kết quả.
Và do mình thấy cái hiệu năng của cái pháp môn đó, cho nên từ từ cái niềm tin của mình nó lớn lên. Đó là niềm tin nơi Pháp. Nếu mà anh không có cái niềm tin nơi Pháp thì anh đâu có đi tới đâu. Vì vậy cho nên mình phải có niềm tin nơi cái pháp môn mình đang thực tập. Và vì vậy cho nên cái tin của mình nó luôn luôn được căn cứ vào trên cái thực nghiệm, chứ không phải là trên cái sự lặp đi lặp lại nhiều lần của người khác. Và khi mà mình đã tin vào buộc rồi, khi mình đã tin vào Pháp rồi thì mình phải tin vào Tăng. Tăng tức là cái đoàn thể đang tu học với mình. Tại vì những người đó cũng có niềm tin ở nơi cái Phật tính. Những người đó cũng đang có niềm tin ở nơi con đường thực tập của mình. Nếu không thì mình đâu phải là một cái đoàn thể tu học gọi là Tăng được. Và vì vậy cho nên mình tin vào cái đoàn thể đó. Mình tin ở nơi Tăng thân của mình. Nếu mình không có niềm tin nơi Tăng thân của mình thì mình sẽ không đi tới đâu hết. Và vì vậy cho nên phải có một cái rễ nó cắm sâu vào trong Tăng thân. Nó không cắm vào một người trong Tăng thân mà nó cắm vào tất cả Tăng thân. Tăng thân là cái đất mà cái rễ của mình phải cắm vào trong Tăng thân. Phải hoàn toàn nương tựa Tăng thân, phải bám với Tăng thân. Biết rằng mất Tăng thân tức là mất Pháp thân và mất Phật thân. Tại vì Tăng thân, nếu là Tăng thân tốt á, thì nó chuyên chở Pháp thân và nó chuyên chở Phật thân. Và vì vậy cho nên phải cắm rễ vào trong Tăng thân. Và khi mà mình cắm rễ vào trong Tăng thân, mình thấy rằng mình không có thể sống được nếu không có Tăng thân, thì lúc đó mình bắt đầu mạnh. Và cái rễ đó nó bắt đầu nó lấy những cái chất liệu bổ dưỡng của Tăng thân, và Tăng thân giống như đất giữ gìn mình để cho mình khỏi ngã. Cho nên người tu là phải có Tăng thân và phải có niềm tin là Tăng thân. Và sự tu học của mình nó làm cho Tăng thân càng ngày càng có phẩm chất. Một cái Tăng thân mà có phẩm chất là một Tăng thân có tu có học. Cái cách mình đi đó, cách mình thở đó, cách mình làm việc với nhau đó, cách mình nói năng đó, nó chứng tỏ là Tăng thân đó có phẩm chất tu học hay không. Tức là cái Pháp nó có nằm ở trong Tăng hay không. Nếu Tăng chưa được như mình mong ước thì mình làm cho Tăng nó mạnh hơn. Còn cái cách làm cho Tăng mạnh hơn không phải là đòi hỏi người khác, mà chính mình phải thực tập và mình giúp cho cái Tăng đó càng ngày càng vững mạnh. Và làm cho Tăng thân vững mạnh là một cái điều rất là cụ thể. Ví dụ mỗi khi mình bước một bước chân đi thì luôn luôn có cái hơi thở đi kèm theo. Thế khi nào bước một bước chân đi là có hơi thở đi kèm theo. Thì nếu làm như vậy thì nó vừa hay cho mình và nó vừa hay cho Tăng thân. Nếu tất cả mọi người trong Tăng thân đều làm như vậy hết thì Tăng thân có một cái phẩm chất rất là cao về sự thực tập, làm cho Pháp trong Tăng thân nó lớn lên. Và Pháp lớn lên thì Tăng thân nó thật là Tăng. Nó rất là đơn giản. Thành ra mình đừng có đòi hỏi là Tăng thân phải thế này, phải thế khác thì mình mới chịu. Mình phải làm sao cho Tăng thân có thêm phẩm chất, mà bằng cách nào? Bằng cách mình thực tập. Và mình giúp cho cái người bạn tu của mình cũng được thực tập như vậy. Đó là cái rễ thứ nhất, nó làm cho cái cây thực tập của mình nó vững. Cái rễ thứ hai là nguyện. Nguyện tức là một cái chí nguyện, một cái lời thề, một cái ước mong, một cái lý tưởng. Nó là tư niệm thực, nó là thực phẩm thứ ba, nguồn thực phẩm thứ ba.
Nếu mình có một cái ý chí, một cái lời nguyện, một cái lý tưởng thì mình có sức mạnh. Còn nếu không thì mình không có năng lượng. Mình phải muốn một cái gì đó và muốn cho nhiều. Và cái nguyện này nó đem lại cái năng lượng rất là nhiều cho mình. Một con người tu là một con người có chí nguyện, có lý tưởng. Và cái đó là cái tâm Bồ Đề của mình, Bồ Đề tâm. Cái tâm ban đầu của mình. Mình sống như thế nào để cho cái nguyện đó nó càng ngày càng vững. Để cho cái tâm Bồ Đề nó không có bị soi mòn. Mỗi ngày nó vững chãi thêm. Mình càng lớn tuổi thì nguyện mình cũng càng lớn thêm. Còn nếu mà cái nguyện đó nó bị soi mòn, bị bạc nhược thì mình không có năng lượng và mình không thành công được. Cho nên cái rễ thứ hai là nguyện. Mình phải muốn, và phải muốn rất là nhiều. Mình phải đêm ngày tâm niệm làm cho được cái đó. Mình phải có một sự theo đuổi, mình phải có một chí nguyện. Mình phải có một ước mong. Ước mong này không phải là mình phải bỏ cái giây phút hiện tại. Nhưng mà giây phút hiện tại là để mà thực hiện cái ước mong đó. Thì mình thấy rõ ràng rằng là trong xã hội có nhiều khổ đau, và trong lòng mình cũng có nhiều khổ đau. Thì mình có cái nguyện làm sao để mà tu tập, để mà giải tỏa những khổ đau trong người của mình, để giúp giải tỏa cái khổ đau trong xã hội. Do đó cho nên hết lòng tu học theo tâm thân, nghiên cứu Phật Pháp, học hỏi Phật Pháp và giúp đời xây dựng tâm thân. Thì cái đó nó là nguyện. Nguyện là một cái nguồn năng lượng rất lớn. Và nếu không có cái nguồn năng lượng đó thì mình bề rạc, mình không có sức sống. Cho nên cái rễ thứ hai là nguyện. Thành mình phải tự hỏi là cái sức mạnh đó, cái nguồn năng lượng đó ở trong con người của mình nó có đủ hay không? Nếu nó chưa đủ thì mình vẫn chưa vững. Và một cái trận gió thổi tới mình có thể ngã ra như thường. Đó là cái rễ thứ hai. Và cái rễ thứ ba là hành. Hành tức là hành động, action. Từ khi mình có một niềm tin và có một chí nguyện rồi thì nó sẽ đưa tới hành động. Và cái hành động này nó có nguồn gốc từ cái đức tin đó và từ cái chí nguyện đó, chứ không phải là nó riêng biệt. Có những người họ làm việc rất nhiều, họ bận rộn suốt ngày, nhưng mà họ làm việc như vậy, họ bận rộn như vậy là để phủ lấp, để che lấp những cái khổ đau, những khó khăn của họ. Họ làm cho quên đi, cho quên bớt những cái khổ đau, những cái vấn đề của họ, bận rộn suốt ngày. Và cứ tin rằng hay càng làm nhiều càng tốt từng đó. Thành ra cái cách hành động đó, làm việc bận rộn suốt ngày đó, không chắc đó là hay. Nó là một cái cách để mình trốn tránh. Mình trốn tránh, mình không có thật sự sống. Tại vì cái hành động đó nó không có dựa trên cái chí nguyện và không dựa trên cái niềm tin. Khi mà mình có một cái niềm tin lớn, một cái chí nguyện lớn thì tự nhiên nó được biểu lộ thành hành động. Và hành động trước hết là sự thực tập. Khi mình nấu cơm cho đại chúng, khi mình quét nhà, khi mình làm thiền đường thì cái đó là hành. Và cái hành đó nó đem lại niềm vui. Tại vì cái hành đó là để biểu lộ cái niềm tin và chí nguyện của mình. Mình làm vì tình thương, mình làm bằng chí nguyện, chứ không phải là mình bắt buộc phải làm. Thì cái đó là hành. Và khi mình ngồi vào máy tính, mình làm việc ở trong văn phòng thì mình cũng có rất là nhiều niềm vui. Là tại vì mình làm việc như vậy không phải là để khóa lấp cái thời giờ của mình, mà là để mà biểu lộ cái niềm tin và cái chí nguyện của mình.
Thành ra cái việc làm của mình trong đời sống hàng ngày nó phải có gốc rễ ở nơi cái niềm tin và cái chí nguyện. Và cái hành động này nó đem lại rất là nhiều niềm vui cho mình và cho đại chúng cũng như là cho con người. Ba cái rễ đó là mình phải có. Và khi mà ba cái rễ đó nó cắm sâu vào lòng đất rồi, nó cắm sâu vào trong tâm thân rồi, thì mình sẽ vững chãi và không có cái cơn bão tố nào có thể làm cho mình ngã được. Vấn đề không phải là vấn đề sống sót, survival. Nhiều người trong chúng ta chỉ muốn làm sao để sống sót được thôi, tức là đừng có ngã lăn ra thôi. Vấn đề này không phải là vấn đề sống sót, vấn đề là phải có cái sức sống. Và muốn có sức sống thì phải như cái cây đó, phải đâm ít nhất là 3 cái rễ lớn đó vào trong lòng đất. Và mình phải xét lại mình. Nếu mình không có năng lượng, nếu mình có nghi ngờ, nếu mình có niềm vui, tức là những cái rễ của mình nó đang yếu.